ザラタ、ファジャー、シュリオ、ハイコン、ハイコン dành cho các thủ thành Indonesia。Cũng giống như người đồng đội Sanata, đây đã là pha lập công ba của Faja tại kỳ SEA Games năm nay. Tình huống giảm sút tấn công ấn tượng của các thủ Indonesia, công lớn trong pha bóng này thuộc về Sanata, người đã thực hiện đường chuyền cho Sanata ghi bàn. Đó là cầu thủ mang áo số 6, Ananda. Đã đại bác bằng chân trái của pha trả, không hề có cơ hội nào.